First is Conrado Gomez, United States Air Force, 1967 to 1968. Next is Ray Garcia, United States Army, 1969 to 1970. Next is Santiago Rios, United States Army, 1968 to 1971. Thưa quý vị, ghế massage Luraco vinh dự được làm vật lý trị liệu cho các quân nhân trong các căn cứ quân sự của Hoa Kỳ. I feel amazing. I feel rejuvenated. The heat and the stretching. The foot massage, the rollers were really nice as well. It relieved a lot of stress and anxiety. I fell asleep for about 5 minutes. It was awesome. Foot rollers was amazing, and then I really also liked the heat. Very relaxing. My favorite part was the leg stretching and the feet massage. Technology really helps out a lot. It was amazing. I really enjoyed the feet. Kính thưa quý vị khán thính giả của chương trình PhoBolsaTV, hôm nay ngày 29 tháng 3 năm 2024, tại buổi lễ vinh danh các cựu chiến binh Hoa Kỳ tại cuộc chiến Việt Nam. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có một câu chuyện với lại một trong các cựu chiến binh có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay ở đây. Hi, thank you so much for taking time talking with us. My pleasure. Could you introduce your name, your service in Vietnam, please? My name is Ernest Govea. I was at Ben Hoa, Vietnam, from November of '68 to November of '69. I was with the Air Force and Security Police, Cảnh. Ông cho biết ông tên là Ernest Govea, là một người đã từng phục vụ từ tháng 11 năm 1960. 65 to 60? 68 to 69, November to November. Ông phục vụ từ tháng 11 năm 68 cho tới tháng 11 năm 1969, tức là một năm đó, ở Biên Hòa trong lực lượng không quân và quân cảnh ở thành phố Biên Hòa. What was your duties over there? My first 8 months or so was perimeter protection, so we manned the bunkers and the towers around the base to protect the base against enemy ground attack. And then my last 4 months or so, I was in law enforcement. Ông cho biết cái nhiệm vụ của ông ở lúc đó là ban đầu thì là bảo vệ những cái khu vực căn cứ của Mỹ ở Biên Hòa. Sau đó ông trở thành cái người làm trong cái lực lượng quân cảnh, tức là người thực thi pháp luật đó. During that time, could you share with us like anything that like you remember, you feel like impressed you and remember until today? Well, I remember the biggest battle was started on February 23rd, 1969. When a lot of the bases across South Vietnam were hit with rockets and mortars, and we had a battle off of our east perimeter. We killed a lot of VC. We took about 60 prisoners. We asked them to surrender twice, once at 10 o'clock in the morning and once at 12 noon. And for some reason, a lot of them didn't surrender. I think they were waiting for reinforcements and hoping for reinforcements. That's one of the things I remember about Vietnam. Yeah. Hỏi ông rằng là trong cái thời gian phục vụ như vậy, cái điều gì là khiến ông nhớ nhất? Thì ông nhớ về một trận đánh vào ngày 23 tháng 2 năm 1969. Khi đó là đơn vị của ông trong cái cuộc chiến và đã gọi là đơn vị của ông đã
giết được nhiều những người ở cộng sản và cũng như là bắt được một số tù binh. Có một số những tù binh khác thì không có, có một số những người khác thì không có đầu hàng. What is the final of that battle? Like you consider that the winner, the U.S. win or the other side? We definitely won because we killed about 234 Viet Cong communists at Bien Hoa. That was in the Stars and Stripes, which was the military newspaper, and we took about 60 prisoners. Yeah. Ông nói, tôi hỏi rằng cái cuộc chiến đó được cân nhắc là một cái sự chiến thắng của phía bên Mỹ hay là của phía bên kia, thì ông nói rằng là ông chắc chắn đó là một chiến thắng của phía Mỹ, tại vì lần đó là họ giết được khoảng cỡ chừng 233 người lính cộng sản cũng như là bắt tù binh khoảng chừng 60 người. What else that you can remember besides like the going to the battle? Is there any good time in Vietnam? Well, as soon as I arrived in Vietnam, I fell in love with the Vietnamese people, and they loved me. So I had a lot of friends, which I hope things went well for them after we left. And those are some of my good memories, is the people that I knew. Yeah. Hỏi ông bên cạnh những cái trận chiến thì có điều gì vui vẻ mà ông nhớ trong thời gian ở Việt Nam hay không? Thì ông nói là ngay khi mà ông ấy tới Việt Nam thì ông đã gọi là cảm thấy yêu người Việt Nam và họ cũng yêu ông, và ông có rất là nhiều người bạn và ông hy vọng rằng những người bạn ông cũng gọi là yên lành, an lành khi mà ông rời Việt Nam. Is there any particular lady that you fall in love with? Well, I met a very beautiful girl there by the name of Nguyen Thi Thanh. And we were very close, I will say. And after the February 3rd attack, they stopped allowing a lot of people to come onto the base for a few weeks, I guess it was. So that's what comes to mind when you ask that question. Yeah. The attack on February 23rd. 1969. Is that like Tet? They call it the mini Tet because the real Tet was January of 1968. I see. Ông hỏi ông có một cái ấn tượng nào, có một cái tình bạn nào, cái tình cảm nào với một cái người phụ nữ nào đó một cách cụ thể hay không? Thì ông nói rằng là ông có quen biết và thậm chí là rất gần gũi với một người phụ nữ tên là Nguyễn Thị Phấn. Sau đó thì sau cái trận chiến ngày 23 tháng 2 năm 1969 thì ra vào cái chuyện mà vào căn cứ không có còn được dễ dàng nữa, cho nên là ông không có còn giữ được liên lạc với cô. So you lost contact with her after that? Yes. Yes. You didn't see her anymore. And then you left Vietnam in November 69? Yes. So if and when the vet come back here, I heard like they wasn't welcomed by the general people. The American people treated us like dirt. It's a disgrace on the American people. We're not well treated. Hỏi ông rằng là có phải rằng là khi mà quay trở lại thì đã không được chào đón bởi người Mỹ hay không? Ông nói người Mỹ lúc đó coi họ như là bụi cát vậy đó, dơ bẩn vậy đó, thì họ đã không có được chào đón, đã bị gọi là truồng bỏ bởi người Mỹ. Everyone like that or any group that like really fights for the vet coming back at that time? Not really. I heard that even the American Legion was not treating vets with very much respect. And so I vowed to never join the American Legion
and I have never joined. What is the American Legion? It's a veterans organization I see. going back, years. There's like World I War see. II I vets see. and Korean War vets and Wow. veterans from different wars. Hỏi ông rằng là bên cạnh những người mà không có coi ruồng bỏ người cựu chiến binh đó, thì có bất cứ một người nào hay một cái tổ chức nào mà gọi là thực sự bảo vệ họ lúc đấy hay không? Thì ông nói không có ai cả, kể cả những cái hội gọi là hội cựu chiến binh cũng không. Cho nên là ông thề rằng là ông sẽ không tham gia bất cứ một hội cựu chiến binh nào, và ông đã không tham gia trong suốt thời gian qua. It sounds very bitter. A lot of us had very bitter feelings, even to this day. Rất nhiều người trong số của họ vẫn cảm thấy rất cay đắng cho tới ngày hôm nay. So, is there any recorrection? I mean, recorrect that feeling after the time passed? Only by the Vietnamese. That's why I came here to this event, because the Vietnamese people in this community are the ones who really appreciate what we did in Vietnam. And so it's the Vietnamese community that has really shown us appreciation for our service in Vietnam. Tôi hỏi rằng là sau thời gian trôi đi thì cái việc mà cái sự ruồng bỏ đó nó có được sửa đổi lại hay không? Thì ông ấy nói gần như là không. Chỉ có là những người gốc Việt ở đây, những người gốc Việt thực sự là cảm ơn họ, thực sự là gọi là biết ơn về cái việc mà họ đã có thời gian ở Việt Nam như vậy. So what about those of the Veteran Days, Memorial Days? What do you think? I really haven't celebrated those days. A few years ago in Garden Grove, there was a Vietnamese parade, and many of us Vietnam vets were invited to participate, and I did, in that parade. But other than that event and this event, those are probably the only events that I've participated in. Tôi hỏi ông ấy rằng thế thì còn những cái ngày lễ ở Mỹ như là ngày lễ chiến sĩ trận vong, ngày lễ dành cho các cựu chiến binh thì sao? Đó không phải là cái điều mà gọi là người ta cảm ơn hay không? Ông nói là ông không có đi mấy cái lễ đó, mà chỉ có những cái ngày mà liên quan tới người Việt Nam. Thí dụ như những cái ngày diễn hành ở trên đường Bolsa, hay là những cái ngày như ở đây thì ông mới tham gia thôi. Have you got a chance to visit the war in Washington DC? Yes. I used to make a lot of business trips to Washington, D.C., and I've probably been to the wall maybe 4 or 5 times. Tôi hỏi ông có đến tới cái bức tường gọi là tưởng niệm cuộc chiến Việt Nam ở thủ đô Washington DC hay không? Ông ấy nói rằng là có, đã tới đó 5-6 lần qua những cái chuyến gọi là đi gọi là công tác làm việc của ông ấy đấy. Then that is one of the very materialized about the appreciation of the America. That's true. Toward veteran, Vietnam veteran. I agree with that, yes. Yeah. Tôi nói rằng như vậy thì có phải là chính đó chính là những cái rất là cụ thể về cái sự mà cảm tạ của nước Mỹ đối với những người veteran Việt Nam. So it's still not like certain your feeling about welcoming when you come back here. Well, we did not usually receive a very good welcome. I remember we flew into Travis Air Force Base outside of San Francisco. I took a plane to Los Angeles and a bus to downtown LA, and I needed to have the exact change for bus fare to get home. And I walked inside a fried chicken place, asked the guy if I could have $1 worth of change. He said no. Turned around and walked away. That's the kind of welcome we got. Wow. I was in uniform.
I had my duffel bag, my ribbons. I had an SKS rifle I brought back as a war trophy. He just said, no, turned around, walked away. That was typical. Some guys got spit on, slapped, punched. I didn't experience that, but not a very good welcome. Horrible. Yes. Ông nói rằng là cái sự mà quay trở về của ông, thí dụ như là chính bản thân ông á, thì rất là cay đắng. Thí dụ như là ông đi về, bay về ở San Francisco, rồi chuyển vài phi trường, rồi phải lấy xe bus hay là xe lửa gì đó về nhà. Thì khi mà ông cần cái số tiền, đúng cái số tiền đó thì mới có thể mua vé được, bỏ vô được. Thì ông tới một cái tiệm bán, gọi là bán gà chiên chẳng hạn, để mà xin đổi cái tiền. Thì cái người chủ nói không có cho, không có muốn tiếp ông. Lúc đó ông đang mặc quân phục, mang theo những cái quân trang, quân phục mà ông mang về là kỷ niệm từ Việt Nam. Đó là cái mà gọi là ông nói rằng là một cái sự tiếp đón rất là điển hình vào cái thời đó. Những người bạn của ông còn tệ hơn nữa, thí dụ như là bị nhổ nước miếng, bị đấm vào mặt, vân vân. Thì đó là cái sự chào đón vào cái thời điểm đó. But it's later. When was it changed? Very recently. People didn't like to hear us talk about Vietnam. I felt like they were sick and tired of it. There were guys that I worked with who I knew were Vietnam veterans, but I couldn't tell you what unit they were with or where they served because people didn't like to hear us talking about it. So we just kept it to ourselves. One of your colleagues? A few of them. Uh-huh. A few of them. Ông nói rằng là, cũng nói thêm rằng là cái chỗ ông làm thì có cũng một vài người giống như tôi hỏi rằng là cái việc mà ruồng bỏ đó nó bao giờ nó mới thay đổi. Thì ông nói cũng những năm gần đây mà thôi. Ông nói có những cái thời gian mà ông đi làm và có những người mà cùng là cựu chiến binh ở trong chỗ làm thì họ chỉ có thể trao đổi được với nhau thôi, chứ không có thể nói ra bên ngoài những cái cảm xúc của họ. So I heard about the what do you call the syndrome after war? What do you call that? PTSD or something? Oh, PTSD, yeah. You experienced that at all? I was interviewed by a psychologist at the Veterans Administration who told me that I did not have PTSD. And but I know that a lot of other guys do. Tôi hỏi ông ấy có bị cái hội chứng gọi là khủng hoảng sau chiến tranh hay không? Thì ông ấy nói rằng là ông cười và ông nói rằng là ông đã được phỏng vấn bởi những người gọi là tâm lý gia đó, thì nói rằng là ông không có bị cái đó, nhưng mà nhiều người bạn của ông thì bị vào cái đó. I know quite a few veterans decide to come back to Vietnam, looking at the battle before, and many of them even like reconnect to the people. Oh, sure. And feel good about it. Did you hear about any story like that? Oh yeah, one of my best friends in Vietnam went back, and he enjoyed it, and got along very well. And I don't know. I've thought about doing it. I may do that yet. Like I mentioned to you, as soon as I arrived in Vietnam, I fell in love with the Vietnamese people, and they loved me. Tôi hỏi ông rằng là có một số, tôi biết được rằng là có một số không ít những người cựu chiến binh đã lựa chọn quay trở lại Việt Nam, tìm lại những cái chiến trường xưa, gặp gỡ lại những người xưa cũ, vân vân. Thì họ cảm thấy rất là tốt về cái chuyện đó. Thì ông có biết những câu chuyện như vậy không? Thì ông ấy nói rằng cũng là ông cũng biết những người bạn là quay trở về và gọi là hòa nhập vào và cảm thấy rất tốt về cái điều đó. Ông cũng nghĩ về cái chuyện đó. Có một ngày sẽ quay trở về Việt Nam về cái chuyện như vậy. So you haven't been back to Vietnam since you left in 69? Not yet. Not yet. Not yet. 69 until now. What is it? How many years? Oh, what, going on 50 years, I guess? More than that. More than that, yeah. It's been a while. Yes, 69.
74 is 50 years. So it's like more than 50 years. It's been a while, yes. Yeah. What hold you back? Jobs, works, busy schedule, or thing else? No, like I mentioned to you, a friend of mine went back and he liked it, but when he went out to see the tunnels, the guide told him that the Americans were very stupid because the Viet Cong would come out of the tunnels and kill a bunch of Americans and then disappear, and that the Americans were very stupid. And I thought, well, maybe I don't need to go halfway around the world to have somebody tell me that I'm stupid. And But I may go back yet. Yeah. I mean, I know Vietnam has changed a lot. It's much more modern, and I still love the Vietnamese people. So yeah. maybe I Tôi should hỏi go ông back. thế thì cái điều gì mà khiến ông chưa về Việt Nam trong hơn bao nhiêu năm? Bây giờ tôi ngồi tôi tính chưa ra. Ông từ 69 tới bây giờ là bao nhiêu năm rồi? Hơn 50 năm rồi. Hình như là hơn 60 năm luôn rồi. Mình không làm toán giỏi. Vì cái điều gì mà ông chưa về? Vì bận rộn, vì công việc, hay là vì cái điều gì khác nữa? Thì ông nói, cũng như là ông nói hồi nãy đó, là cái người bạn ông về Việt Nam và cảm thấy rất là tốt và kể cho ông, và ông cũng rất là muốn về. Nhưng mà cũng có cái người bạn đó nói rằng là cái lần đó người bạn đó đi tới một cái địa đạo, chắc là địa đạo Củ Chi đó, để mà đi cái chuyến đi xuống hầm á, thì nghe một người nói rằng là người Mỹ rất là ngu. Việt Cộng họ từ trong dưới hầm họ nhảy lên, họ bắn giết chết hết người Mỹ, họ chui xuống họ biến mất, mà người Mỹ rất là ngu. Cho nên là ông nghe như vậy ông cảm thấy là tại sao mình phải đi một nửa vòng trái đất để mà về tới một cái nơi để mà cuối cùng là bị gọi là ngu. Ông không muốn, nhưng mà nói như vậy thôi thì ông cũng biết rằng là ông cũng rất là muốn về một ngày nào đó. Ông hiểu rằng là Việt Nam hiện nay bây giờ thay đổi rất là nhiều, cho nên là ông cũng rất là muốn về. So that person, who is that person? Is this like a tour guide on that area or something? Yes, he was a tour guide. Như vậy đó là một cái người mà gọi là hướng dẫn viên du lịch ở cái chỗ đó. Thì có lẽ là nghe cái này thì không biết là cái chuyện đó nó xảy ra bao giờ này còn hay không. Còn nếu còn thì rất là tệ hại. Những người hướng dẫn viên du lịch dẫn du khách Mỹ tới thăm cái chiến trường xưa, nhìn cái chuyện đó mà lại nói là người ta là ngu thì đúng là đuổi khách đi rồi còn gì. Rõ ràng đây là một nhân chứng có thật. So you are not, because of one statement from one tour guide, to destroy your feeling to come back from Vietnam, right? I should not. You're right. I should not allow that to happen. Tôi nói rằng ông đâu phải vì một cái người gọi là tour guide mà nói một cái câu như vậy mà ông lại bỏ luôn cả cái ý định của ông đi về Việt Nam. Đâu có nên như vậy, đúng không? Ông nói đúng rồi, ông không nên là như vậy. So any plan coming soon? Not right now. Maybe later. Maybe later. Maybe okay. later. All right. So you have any relationship? I mean, any connection with the Vietnamese community here in the U.S. right now, here in Westminster, or where you live? Not really. No. I worked with Vietnamese. In fact, I worked with a lady by the name of Tam Vu. Cam Vu. Same name as yours. All right, same last name. She was a chemical engineer. We worked on a nuclear weapons program. And she quit to go enter a convent to be a nun. Yep. Wow. She, A convict. What is a convict? That's where Catholic nuns live and work out of. It's where they their home. Wow. And she developed, when we were working together, she developed a tritium model. A tritium is a special nuclear material. And I would say that there are not very many nuns who developed a classified tritium model, but there's at least one. Wow. But she went on she dropped out of being a nun with the Sisters of Charity and went on to, she's now teaching, last I knew, teaching in a Catholic high school. Wow. Tôi hỏi ông rằng là có
cái quan hệ nào, có cái bạn bè nào trong những người Việt, ở trong cộng đồng người Việt ở Westminster đây cũng như là ở cái nơi mà ông sống hay không? Thì ông nói gần như là không. Cái chỗ làm việc của ông thì ông đã từng làm việc với một cái người tên là Cam Vũ. Ông nói là có cùng cái họ với tôi đó, thì bà ấy làm cái công việc liên quan tới vũ khí và vũ khí nguyên tử, thì rất là giỏi về vũ khí nguyên tử. Rồi sau đó bà lại đi tu vào tu viện, trở thành một nữ tu công giáo đó. Rồi sau này thì bà ra khỏi nữ tu, bà trở thành một người đi dạy cho một cái trường gọi là trường trung học của công giáo. Great to hear. So, do you eat Vietnamese food? Sometimes. Sometimes. We're probably going to have some tonight. We're probably going to have shrimp soup. Okay. And my wife likes the chicken. It's chicken with I forget some vegetables. I see. We were talking about having that tonight. All right. So yeah. Hỏi ông có thích thức phẩm Việt Nam hay không thì ông nói có. Ông là coi như là sẽ anh rất là thích đồ Việt Nam, và tối nay ông ấy sẽ ăn gọi là súp với ông thích ăn súp, tức là chắc là ông nói là phở đó. You want to talk about phở, right? Like a noodle soup. Yeah. We go to a restaurant called Saigon Noodle. Saigon Noodle. In Placentia. Yeah. Ông thích thức ăn Việt Nam, và thực ra tối nay thì ông và bà vợ cũng sẽ ăn những cái món ăn Việt Nam như vậy. Back to the event today. You attending the whole event. I did. What is your feeling about it? Very grateful, kind of emotional, really, because the Vietnamese who put on the event, they're so warm and truly appreciative to us guys that served in Vietnam. Tôi hỏi ông đã tham gia hết cái buổi ngày hôm nay như vậy thì cái buổi lễ ngày hôm nay đó thì ông cảm thấy như thế nào? Ông cảm thấy là rất là ấm áp. Ông cảm thấy là cảm ơn cái người Việt Nam đã tổ chức nên cái buổi lễ như thế này, cho ông cảm thấy là người Việt Nam thực sự biết ơn sự phục vụ của họ ở trong cái cuộc chiến như vậy. All right, thank you so much for your time, and thank you. I probably gonna invite you if you have time. I could probably gonna invite you to go to Vietnamese town right now, having Vietnamese lunch, because I haven't had lunch yet. Okay. I was just coming back from lunch when you did? When I saw you over here. One of my buddies who was here, we both went out to lunch. But I see. But I appreciate the offer. You can still squeeze in some. Tôi nói là sau cái buổi này là tôi sẽ mời ông đi ăn trưa, tại vì tôi cũng chưa ăn trưa, lát nữa sẽ ra phố Bolsa để ăn. Thì ông nói ông vừa mới ăn rồi với người bạn rồi, thì quay trở lại thì gặp tôi ở đây. Nhưng mà sẽ mời ông nếu mà ông còn có thể ăn một chút gì nữa. So if you have any message to the Vietnamese community out there in Westminster as well as everywhere in the U.S. From U.S. veteran used to be in Vietnam, what you gonna say? Well, I'll just repeat that as soon as I arrived in Vietnam, I fell in love with the Vietnamese people, and they loved me. And whenever I meet Vietnamese people here in the United States, I like to talk to them about Vietnam, and I just like the Vietnamese people. Tôi hỏi ông rằng là một cái thông điệp cuối với lại những người Việt Nam đang sống ở thành phố Westminster cũng như khắp nơi ở trên nước Mỹ thì ông sẽ nói điều gì? Ông nói tôi sẽ lặp lại một lần nữa là ngay khi mà tôi tới Việt Nam tôi đã yêu thích người Việt Nam rồi, và bây giờ thì tôi cũng yêu thích những người trong cộng đồng Việt Nam, họ cũng yêu thích tôi, và khi gặp nhau thì luôn luôn thăm hỏi nhau như vậy đó. Thank you so much. Thank you for your service and have a good day. Thank you very much. Thank you. By the way, I don't know if he is still there, but the man who used to be the police chief of Alhambra, his name is Vu. Oh, okay. I'll find him. Yeah. Police chief of Alhambra. I don't know if he still is, but a few years ago he was. Yeah. Ok, ông nói nhân tiện ông thấy cái tên họ của tôi là Vũ, ông nói là
Ông cũng biết một người gọi là cảnh sát trưởng của thành phố Alhambra, cũng là họ Vũ mấy năm trước. Còn bây giờ thì không biết còn đó không. Một ngày nào đó có cơ hội sẽ đi tìm ông cảnh sát Vũ, cảnh sát trưởng ở thành phố Alhambra. Thank you so much. Thank you very much, Sam. Thank you.